Đã quá phết gì này. Xin chào anh em, nếu mà mọi người đã theo dõi TNC Channel được một thời gian rồi ấy, thì có lẽ là cũng vẫn hóng chờ cái series tự build PC theo nhu cầu, đúng không ạ? Đây thực sự là một con đường khá là gian nan, dễ mà khó, tưởng như khó mà lại cực kỳ dễ. Như kiểu là Thanos đi thu thập đá vô cực ấy. Chúng ta có Space Stone là ổ cứng ấy, không gian lưu trữ mọi dữ liệu ấy. Tiếp theo là Milestone thì chắc chắn là CPU rồi, không lệch cái đầu được, xử lý mọi tác vụ. Reality Stone thì nó là VGA, tạo ra đồ họa thực tại mà anh em nhìn thấy này. Rồi thì Power Stone thì chắc chắn đó chính là bộ nguồn PSU. Time Stone thì xem nào, cái này hơi khó, cứ cho là main board đi. Bởi vì là nó sẽ kết nối các linh kiện thực tại với tương lai nếu như mà anh em có ý định nâng cấp chẳng hạn trong tương lai ấy. Đấy, rồi thì Soulstone thì chính là tạm cho là RAM đi, bởi vì nó sẽ chứa được mọi tập tin cần để hệ thống hoạt động được kiểu như linh hồn ấy. Và quan trọng nhất đó là qua bao nhiêu video thì có vẻ như anh em cũng đã có thể thu thập được đủ cả 6 viên đá vô cực này rồi, đúng không ạ? Và bây giờ sẽ là món đồ thứ 7 cực kỳ quan trọng, đó chính là găng tay vô cực để gắn 6 viên đá đó lên, không gì khác chính là vỏ case. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu cách chọn vỏ case phù hợp nhất. Cách đây khoảng chục năm ấy, khi mà ổ đĩa quang vẫn còn được sử dụng rộng rãi thì vỏ cây lúc đó cũng có đôi chút khác với bây giờ. Ví dụ như là ở bên này chúng ta sẽ có một cái khay để ổ đĩa quang, rồi gắn ổ cứng các thể loại ổ ở đây. Rồi thì những cái vỏ cây văn phòng ấy thì cái bộ nguồn thường sẽ ở trên này. Bây giờ thì một số vỏ cây vẫn có nguồn đặt khu vực trên này, nhưng mà nó rất là ít và nó cũng không còn phổ biến và nó cũng khá là xấu, cho nên là mình sẽ không nhắc đến nữa. Và bây giờ đã là năm 2018 rồi, cho nên là mình sẽ bỏ qua cái thế hệ cũ đó. Và bây giờ mình đang có một cái bộ vỏ khá là ngon ở đây, ngon bổ rẻ, tất cả đều nằm trọn trong cái bộ vỏ này luôn. Đó chính là bộ vỏ Symantec Taurus Solar Eclipse 2. Đó, mình sẽ để nó ở đây để làm ví dụ cho anh em. Điều đầu tiên mà anh em cần chú ý khi mà chọn vỏ cây đó chính là kích thước. Vâng, điều này rất quan trọng, bởi vì là nó ảnh hưởng tới việc chúng ta sẽ gắn được main nào và card đồ họa như thế nào. Để biết được kích thước cần thiết thì anh em có thể xem lại cái video cách chọn mainboard của mình ý. Thì mình sẽ để ở link ở bên dưới phần mô tả video nhé, để anh em có thể tiện để xem lại hơn. Khi mà anh em xem cái video đó thì sẽ có thể nhớ lại được các form factor của main mà mình đã giới thiệu. Thường thì chúng ta sẽ có các chuẩn kích thước vỏ cây như là full tower, mid tower, micro tower và một số form đặc biệt khác. Hiện nay thì các kích thước mainboard phổ biến nhất đó là mini ITX, micro ATX và full ATX. Với kích thước main thông dụng nhỏ nhất là mini ITX thì anh em có thể chọn gần như mọi loại vỏ cây hiện có trên thị trường, bởi vì nó nhỏ nhất mà lắp vào cái nào chả vừa. Nhưng mà với những ai có nhu cầu sử dụng cái cỡ main này thường là dành cho những chiếc PC nhỏ gọn hoặc là hệ thống giải trí đa phương tiện, nên các loại vỏ cây nhỏ này, small form factor hoặc là các loại cây fan LED không dùng quạt mà tản nhiệt trực tiếp qua vỏ cây chẳng hạn sẽ thường được lựa chọn hơn. Và với nhu cầu này thì thường anh em cũng sẽ build không dùng VGA, có thể là sử dụng Core i3 57 hay là Ryzen 2200G, 2400G gì đó. Tiếp theo là về kích thước của mainboard phổ biến hơn, đó là micro ATX. Thì đây, chiếc PC ví dụ của mình sử dụng cỡ main này, và đây là một bộ vỏ mini tower nhé. Với main được đặt vừa khít, rất là phù hợp với các đồ họa cỡ chung 2 fan. Đây cũng là một con 1050 Ti 2 fan. Và anh em vẫn dư không gian để gắn các đồ họa 3 fan nữa, nó có thể dài ra đến đây chẳng hạn. Đó. Nhưng mà lưu ý với những cái vỏ cây mini tower như thế này ấy, thì nếu như mà khay ổ cứng chiếm quá nhiều không gian, ví dụ nó cao lên đến đây chẳng hạn, thì chắc chắn là sẽ xảy ra tình trạng gọi là cấn cạc và buộc chúng ta phải sử dụng vỏ cây khác, bởi vì là card nó dài quá thì nó lại chạm vào cái chỗ mà để ổ cứng. Với những cái bộ vỏ mini tower như thế này ý, thì có lợi thế là giá thành rẻ, nhiều mẫu mã, gọn gàng đủ dùng. Tuy nhiên thì trong tương lai nếu như mà anh em có ý định nâng cấp linh kiện thì sẽ khá là chật chội. Ví dụ hiện tại mình đang gắn một cái tản khí custom thôi thì nó đã khá là bí rồi. Anh em có thể thấy nó rất là to ở đây, một cục. Nếu như mà muốn gắn thêm cả wifi hay là cả âm thanh nữa vào dưới cái VGA này thì cũng main này đâu có chỗ. Đó. Thấy chưa? Cho nên là anh em rất khó để chúng ta có thể nâng cấp về sau. Hoặc là một số loại vỏ mini tower giá rẻ còn gây khó khăn cho anh em nếu như mà muốn gắn tản nhiệt nước all-in-one cỡ 240 chẳng hạn. Rất may là cái bộ vỏ Symantec Taurus này thì nó thiết kế khoảng trống để gắn rát tản nhiệt 240 phía trước này. Đó, khá là rộng rãi, và một cái quạt 120 ở phía trên đỉnh này nữa.
Và cuối cùng là với main ATX thì anh em sẽ phải sử dụng một bộ vỏ tối thiểu là mid tower trở lên thì mới đủ không gian để gắn kích thước bo mạch chủ này. Đồng nghĩa với việc là vỏ cây mid tower sẽ rộng rãi hơn, khả năng nâng cấp lớn hơn với đủ không gian cho nhiều thành phần linh kiện hơn. Và đặc biệt là nếu chúng ta có ý định lắp ráp một chiếc PC với hệ thống tản nhiệt nước custom thì cũng nên là chọn vỏ cây mid tower trở lên. Vì bên cạnh không gian dành cho rát tản nhiệt thì tanh chứa nước cũng như là khối bơm cũng sẽ chiếm khá là không gian đấy. Chưa kể là vỏ cây rộng rãi sẽ nhiều chỗ để chúng ta có thể đi uống nước một cách sáng tạo và thẩm mỹ hơn chẳng hạn. Ví dụ cái vỏ cây này mà muốn lắp tản nhiệt nước custom nhé thì hiện tại là khá là vừa, nhưng nếu anh em mà lắp một cái cạc 3 fan chẳng hạn nó dài lên đây thì lắp két nước vào đâu nhỉ? Và đó là về cách chọn vỏ cây theo kích thước linh kiện. Còn theo nhu cầu thì sẽ như thế nào? Nếu như mà mọi người cần build một chiếc PC nhỏ gọn không ồn nào dùng cho mục đích làm máy phát 4K rồi thì cắm lên TV xem phim, giải trí đa phương tiện nhẹ nhàng thì nên lựa chọn bên Mini ITX cùng một bộ vỏ cây fan LED hoặc là Small Form Factor để tiết kiệm không gian và giảm thiểu tiếng ồn. Những bộ vỏ này thường khá là cơ bản, không có nhiều cổng kết nối mở rộng hay thậm chí là không có luôn. Tất cả đều nằm ở khối I/O đằng sau mainboard. Trong khi đó, nếu bạn là một game thủ không chuyên sử dụng một chiếc máy tính để học tập và chơi game nhẹ nhàng đơn giản với một cấu hình vừa tầm trong khoảng 10-20 triệu đổ lại thì một cái vỏ cây mini tower với các cổng kết nối cơ bản như là USB Type A rồi thì cổng tai nghe ở mặt trước hoặc là trên đỉnh giống như cái này cũng khá là đủ dùng rồi. Và với những ai mà sử dụng PC cho công việc quay dựng cần kết nối nhiều thiết bị ngoại vi cắm rút liên tục thì một bộ vỏ cây mid tower với đầy đủ kết nối USB 3.0 Thunderbolt hay là thậm chí cả khe đọc thẻ nhớ SD nữa sẽ là một lựa chọn hợp lý. Còn một yếu tố cuối cùng nữa đó chính là cái tính thẩm mỹ. Cái này thì còn tùy vào ý thích của mỗi người cho nên là mình cũng không biết phải hướng dẫn chọn như thế nào. Nói chung là anh em cứ vào tiệm xem vỏ, thấy cái bộ nào kích thước kết nối mở rộng phù hợp với nhu cầu của mình mà lại ưng mắt nữa thì quất thôi. Chỉ cần nhớ là bên nhỏ thì gần như gắn được mọi vỏ cây, còn bên càng to thì đồng nghĩa với việc vỏ cây cũng sẽ phải lớn theo tương ứng. Và nhớ chừa chỗ nếu như mà anh em có ý định nâng cấp trong tương lai này nhé. Vậy thôi, video này thì có thể kết thúc được rồi. Còn một yếu tố nữa đó là cái đối lưu luồng khí tản nhiệt trong vỏ cây cũng như là cách bố trí quạt tản nhiệt ra làm sao. Thì nội dung đó nó khá là dài và phức tạp cho nên là mình sẽ lại hẹn anh em trong một video khác. Bởi vì là cái phần build PC cơ bản thì chúng ta xong rồi. Còn đến phần nâng cao thì sẽ gặp lại anh em sau. Còn bây giờ thì như thường lệ, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo. Nhớ like cũng như đăng ký TNC Channel để chúng ta còn có thể gặp nhau trong cái phần nâng cao nữa nhé. Đây.